Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fit Củ Chi. Hôm nay mình nhận được cái Canon PC Giga G41 nha các bạn. Hiện trạng của cái men này là máy bị sét đánh nha các bạn. Sét đánh. Bây giờ có nguồn và không có lên hình nha các bạn. Kích nguồn vẫn được. Bây giờ mình sẽ kích nguồn cho các bạn xem. Máy vẫn kích nguồn được nha các bạn, nhưng mà không xuất hình. Đây mình mở là led có nha các bạn. Đó, 3V có. Bây giờ mình sẽ kích nguồn quạt quay nha các bạn. Và mình phát hiện được là cái con Iceland nha các bạn, rất là nóng. Đây vị trí này nha các bạn, Iceland nè, rất là nóng nè. Rồi bây giờ mình sẽ kích cho các bạn xem quạt quay nha các bạn. Ok nè, Iceland nè. Ồ, rất là nóng nha các bạn. Iceland này rất là nóng. Bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành tháo con Iceland này ra nha các bạn. Sau đó mình sẽ đo kiểm tra lại xem có hết bị sọt hay không. Đây bây giờ mình sẽ đo sơ cho các bạn xem là tại vị trí những cái tụ mà xung quanh của Iceland nha các bạn, tổng trở rất là thấp, khả năng là bị đánh qua cái đường len nha các bạn, đánh qua cái đường len và nó bị hư. Đây bây giờ bắt đầu mình sẽ cho các bạn xem. Rồi các bạn quan sát, mình sẽ đo cái đồng hồ đó, các bạn quan sát cái đồng hồ của mình nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đây, mình đo vào các vị trí những con tụ xung quanh cái Iceland nha các bạn. Tổng trở rất là thấp nha các bạn. Đó, đây là mát. Đó, tổng trở nó khoảng mấy rồi. Ok, bây giờ tiến hành mình sẽ tháo Iceland ra nha các bạn. Tổng trở có mấy chục ôm. Mình sẽ tháo Iceland ra để cho nó xem nó như thế nào nha các bạn. Rồi, men đã nhảy code luôn nha các bạn. Ok, khả năng là men đã được rồi. Men chạy ra. Rồi, ok, có tiếng bít nha các bạn. Như vậy nguyên nhân ở cái men này là do bị lỗi con Iceland nha các bạn. Chính xác là lỗi con Iceland. Bây giờ mình sẽ tiến hành, mình sẽ kiếm con Iceland khác mình sẽ gắn vào nha các bạn.
Đó, cái men đã hoạt động rồi. Bây giờ mình sẽ kiếm con EasyLink khác mình sẽ gắn vào. Rồi, bây giờ mình sẽ tháo con len này ra nhé các bạn. Và mình sẽ gắn qua cái men kia nha các bạn. Rồi, mình vừa bóc được con IC ra nha các bạn. Đây, mình vừa tháo được con IC này ra nha các bạn. Bây giờ mình sẽ lia chân này cho nó sạch sẽ nha các bạn. Sau đó mình sẽ gắn vào cái men G41 của mình. Rồi, mời các bạn theo dõi tiếp. Rồi, bây giờ bắt đầu mình sẽ gắn con EasyLink này nha các bạn. Mình sẽ gắn con EasyLink này vào đây. Rồi sau đó mình sẽ test xem máy cái men này có hoạt động và nó nhận được EasyLink không nha các bạn. Rồi, như vậy là mình vừa hàn xong con EasyLink nha các bạn. RTL8110 XC nha các bạn. Real test. Bây giờ bắt đầu mình sẽ gắn men. Mình sẽ kích xem cái men có chạy không nha các bạn. Sau đó mình sẽ cho cái máy vào Win. Xem có nhận được cái card len này không nha các bạn. Bây giờ mình sẽ thử trước xem cái men có hoạt động không nha các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ thử xem cái men có hoạt động và tiếng bít xuất hiện hay không.
Rồi, có tiếng bít thân thương nha các bạn. Ok các bạn. Bây giờ bắt đầu mình sẽ gắn tản nhiệt cho CPU và mình sẽ cho cái main chạy vào Win xem có nhận được card LAN không nha các bạn. Rồi, bây giờ bắt đầu mình sẽ cho cái main G41 này chạy vào Win BE nha các bạn. Sau đó mình kiểm tra xem cái card mạng có nhận hay không nha các bạn. Mình đã cắm đầy đủ USB BE xuất ngoài rồi, dây mạng luôn nha các bạn. Bây giờ bắt đầu mình sẽ kích nguồn. Rồi, máy có tiếng bít nha các bạn. Rồi, máy lên hình nha các bạn. Ok. Rồi, máy bắt đầu vào Win BE nha các bạn. Đó, máy bắt đầu chạy vào Win BE. Và sau đó mình sẽ vào kiểm tra xem là cái card LAN nó có nhận không nha các bạn. Nguyên nhân ở cái main này là do bị sét đánh nha các bạn. Sét đánh làm cho chết card LAN nha các bạn. Làm cái main nó bị lỗi không xuất hình nha các bạn. Sau khi mình đã thay thế cái con LAN khác thì cái main đã hoạt động và chạy xuất hình nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu máy bắt đầu vào Win BE nha các bạn. Rồi, đã vào được Win BE nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ vào xem card mạng có nhận không nha các bạn. Ok, bây giờ mình sẽ vào Device Manager. Đây nha các bạn, Ethernet. Đó, Ethernet controller nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cài driver nữa nha các bạn. Mình sẽ cài driver. Xem là nó có nhận được cái card mạng không nha các bạn. Sau đó mình sẽ vào ok. Rồi, như vậy là đã thấy được cái con real test nha các bạn. Đó, real test card mạng đây. Đây. Ok nha các bạn. Đó, đã nhận. Bây giờ bắt đầu mình sẽ đó, cắm cái dây mạng vào nha các bạn. Đó, nó đang nhận, nó đang detect nha các bạn. Rồi ok, như vậy là đã vào mạng nha các bạn. Ok. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ vào thử một cái trang web nha các bạn. Đồng mình chỉnh ngày giờ trước rồi, ok không? Ok phải không? Rồi bây giờ mình sẽ vào trang Opera xem là nó vô mạng được không nha các bạn. Mình chỉ test sơ bộ nha các bạn. Rồi, vào được nha các bạn. Rồi ok nha các bạn. Đó, máy đã vào được mạng nha các bạn. Rồi. Như vậy nguyên nhân ở cái con G41GB là do bị sét đánh nha các bạn, làm hư card mạng, hư con IC. Sau khi mình đã thay thế IC mạng real test nha các bạn, thì máy đã hoạt động và đã vào được mạng ok nha các bạn. Rồi video mình xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.